súng xỏ vào đôi dép Thái Lan cũng thấy đau. Tôi đứng dậy, cố gắng khập khiễng đi như người què. Tên bạn hỏi, giọng thờ ơ: Chân anh làm sao thế? Tôi cũng trả lời nhát gượng. Chẳng hiểu sao ngón chân, ngón tay của tôi sưng buốt. Mỗi bước chân tôi đi như dẫm vào trong mảnh sành. Tôi cố gắng khẩn khượng. Có thể vì máu nóng dồn xuống chân, mặt khác các mạch máu trên những tế bào chân trước vẫn nằm im, bây giờ chuyển động. Vì vậy nên tôi thấy đỡ buốt dần dần. Hôm nay tên bạn lại chỉ đường sang phía dãy nhà bên sân của Vàng Nho. Dãy này tôi chưa hề bao giờ tới. Tên bạn dẫn tôi đến một căn buồng lớn ở đầu dãy. Vào buồng tôi thấy 6-7 người ngồi. Đây là phòng giám thị trại. Vì tôi thấy tên thượng úy Trì, phó giám thị người miền Trung, ngồi ở một ghế cạnh bureau lớn. Trên có rất nhiều hồ sơ và một lá cờ đỏ sao vàng nhỏ. Ngồi ghế chính giữa là một tên chừng 45 tuổi, mặc một cái áo vest tông đã cũ. Gần cạnh đó là tên Đức và một số người lạ mặt, mặc đồ dân sự. Trong phòng treo một ảnh Hồ Chí Minh lớn ở chính giữa tường, cùng với nhiều khẩu hiệu Đảng, Tổ quốc, Cách mạng v.v. đỏ loạt các căn phòng. Trước bureau, những chiếc ghế đầu chơ viêu của tù nhân. Tên Đức chỉ tay bảo tôi ngồi. Xong hắn nói tiếp, vẻ trang trọng, đưa mắt về phía người mặc áo vest. Đây là đồng chí Hồng, trưởng phòng 44, phòng chấp pháp chính trị. Đồng chí có nhã gặp anh, vậy anh có điều gì cần cứ đề bạt. Tên Hồng cười xã giao: Anh có khỏe không? Anh có cần gì tôi cho phép anh phát biểu. Tôi nghĩ bụng, tôi cần gì ư? Một điều mà tôi cần, nếu anh mà thực hiện, anh không còn ngồi ở chỗ này đâu. Tôi liếc nhìn tấm ảnh Hồ Chí Minh lớn treo trên tường phía sau lưng y. Tôi chăm chú nhìn vào đôi mắt chó sói của tấm ảnh, con ngươi vàng ửng như đang đong đưa đổi màu nhìn tôi. Tự nhiên hai mắt tôi nóng rát lên như có lửa, làm cho hai con ngươi của tấm hình như thu nhỏ lại, cụp xuống. Một ý nghĩ ngắn gọn: tôi cần cái đầu của người trong tấm hình kia. Cuối cùng tôi nói: xin cảm ơn ông, tôi không cần gì cả, chỉ đề nghị ông giải quyết sớm sự việc của tôi. Y cười nửa miệng: Anh không chịu khai báo sự thật, anh không khai báo tốt thì giải quyết sớm thế nào được? Tôi hiểu, điều chính là nó muốn xuống nhiệt trực tiếp con người của tôi mà thôi, còn chỉ là những câu nói phất phơ. Giữa lúc đó, tôi thoáng thấy một bóng người đi vào cửa, phía ngang chéo sau lưng tôi. Tôi quay lại nhìn ra, một người mặc quần áo nâu cũ và một tên công an áo vàng đi phía sau. Tên công an lùi ra, tên Đức đứng dậy chỉ cho người áo nâu đến một chiếc ghế dài cạnh tường ngồi, quay mặt về phía tôi và bureau. Người áo nâu dáng to khỏe nhưng nước da xám tái đi chân đất, gấu quần nâu lua tua rất mướt. Khi tôi vừa thoáng quay ra cửa nhìn, tim tôi hơi bóp lại. Người áo nâu cũng nhìn thoáng tôi. Phản xạ tâm thời, tôi chỉ thấy bộ mặt hơi quen quen. Khi người áo nâu vừa ngồi ghế nhìn tôi và nhìn các người ngồi ở bàn giấy, tôi đã nhận ra. Chắc rằng lúc đó mắt tôi phải đờ đẫn vì ngạc nhiên. Tôi không thể tưởng tượng nổi có người tiều tụy, khúm núm, rụt rè, lấm lét ngồi gần tôi kia là Trung úy Nghĩa. Con người mà hình ảnh đó để in sâu trong óc tôi, đẹp trai, khỏe mạnh, ngang tàn, hiển hách một thời của binh xuyên 1954, 1955, bây giờ là đây. Không khí im lặng, không ai nói một lời. Tôi biết chúng đang bám sát thái độ của Nghĩa và tôi. 5 phút sau, tên Đức ra hiệu. Tên công an bên ngoài vào dẫn Nghĩa ra. Sau đó chúng nhìn tôi như hỏi bằng ánh mắt.
Tôi cúi đầu xuống im lặng và suy nghĩ với bao nhiêu hỗn loạn trong đầu. Nghĩa là một người trước đây 8 năm tôi thù hận. Suốt 8 năm trường, sau khi Bình Xuyên tan hàng rã đám, tôi đã nhờ bạn bè và chính tôi cố ý đi tìm Nghĩa để trả mối hận thù mà Nghĩa biết biệt vô âm tính. Ai ngờ đâu, chỉ vì một sự thử thách vô tình của tôi với tên Lê Văn Hoàng, bây giờ tôi được gặp Nghĩa trong cảnh này. Phải nói tôi không ngờ được, mà ngay cả Nghĩa cũng không thể biết trước được có một ngày chúng tôi lại gặp nhau trong cái giây phút chết lòng. Lòng tôi dâng lên một chút ân hận dày dò. Dù muốn hay không, giờ đây Nghĩa cũng là một chiến hữu của tôi, người chiến hữu cùng trong một cảnh ngộ sa cơ, rơi vào lầm than tuổi cực của cả một kiếp người. Càng tưởng tượng đến hình ảnh tiều tụy của Nghĩa lúc này, lòng tôi càng xáo trộn, vừa tình thương yêu chiến hữu, vừa lòng ân hận lây lắc đã xóa tan mối hận thù lâu dài vẫn nằm trong một cách ngõ của con tim. Thấy tôi cứ cúi đầu thì dứt lên tiếng. Thế nào? Anh có nhận ra ai không? Tôi chậm chậm. Dạ, Nghĩa Bình Xuyên. Tên Đức vừa cười nhạt vừa hỏi tiếp. Anh thấy thế nào? Tôi tỏ vẻ hí hửng. Tôi không ngờ. Y bóng gió đe dọa. Anh sẽ còn gặp nhiều chuyện không ngờ nữa. Rồi Y đứng lên. Thôi, bây giờ cho anh về. Một người ngồi ghế ở phía ngoài đi ra một lúc, mụ Hoa xả bước vào. Tôi theo mụ về xa liếp. Trên đường về, đầu tôi đầy những suy nghĩ tính toán nên quên cả đôi bàn chân sưng buốt, cứ tập tễnh bước đi mà lòng nặng trĩu tơ bìu. Tôi nghĩ có lẽ Nghĩa hoặc ở trong một toán biệt kích, hoặc đi cá nhân như tôi đã ra bắt từ lâu và cũng đã bị bắt từ lâu, hiện ở một trại giam trung ương nào đó để lao động cải tạo. Có thể trước đây Nghĩa không khai báo đến thời gian ở Bình Xuyên. Bây giờ mãi năm 1962 tôi ra do một sự vô tình, tôi lại nói đến Nghĩa ở đó. Như vậy chúng cho rằng Nghĩa còn che giấu nhiều vấn đề. Vì vậy Nghĩa bị lấy về Hỏa Lò để điều tra lại và cho tôi trông thấy, nhưng không cho hai bên nói chuyện. Vậy là chúng đã gián tiếp đe dọa cả Nghĩa và tôi là các anh còn những điều gì nữa đã không khai thì các anh tự liệu. Bất cứ một ai khi đã ở trong tay chúng rồi, điều chúng đã biết mà anh không khai, chỉ còn một cách là anh tự tử ngay đi mới thoát. Tôi nghĩ Nghĩa đang lo sốt gió và có thể đang oán hận tôi nữa nếu Nghĩa không hiểu quán triệt sự việc. Ngược lại, tôi chẳng có cái cốc khu gì phải lo cả. Nghĩa có biết gì về tôi đâu. Còn giai đoạn ở Bình Xuyên tôi đã khai thật. Câu chuyện đó không tiền khoáng hậu đối với cuộc đời hoạt động của tôi mà. Sáng tỏ phần nào cuộc đời của Nghĩa, tôi xin tường thuật lại sự việc cũng dính dáng đến một đoạn đời của tôi và một góc bối cảnh ngang ngửa của đất nước. Sau đây kính mời quý thính giả theo dõi tiếp chương hồi ký Ép đen của Đặng Chí Bình dưới tiêu đề Nghĩa Bình Xuyên.
1954 tại Bệnh viện Vĩnh Dân, đường Phan Thanh Giảng, Sài Gòn sau này. Khi đó tạm thời dùng làm trại tiếp đón đồng bào di cư từ Bắc vào Nam theo hội nghị Sơ Đen. Nhưng tôi